Chào mọi người đến với kênh Bukan Snow. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người làm một mẫu túi để mà đựng tai nghe, hoặc là mọi người có thể đựng những cái vật nhỏ xinh xinh. Mẫu túi nó sẽ như thế này ha. Đây, mình sẽ luồn dây như thế này và dây rút, nó giống như một cái ba lô nhỏ vậy đó. Rồi, như thế này. Về phần nguyên liệu á, thì mình sẽ sử dụng len miêu cô tông với kích thước là 2mm. Còn kim là mình sẽ sử dụng kim 3mm ha. Nguyên liệu kèm theo là cái hạt gỗ này. Hạt gỗ này là hạt gỗ 1 sen và một cái móc khóa đánh chuông như thế này. Rồi, bây giờ mình bắt tay vào thực hiện nha. Ở hàng đầu tiên là mình sẽ tạo hình phần nắm này. Phần nắm này mình sẽ sử dụng 2 màu. Trước hết là màu hồng. Mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật lên 3 bính. Rồi sau đó mình sẽ móc vào đây 9 mũi kép. Ở mũi kép thứ 9 thì mình sẽ thay màu chỉ thành màu trắng. Đây mũi kép thứ 9 thì mình sẽ kéo chỉ qua một lần. Sau đó là mình sẽ lấy len màu trắng kéo qua. Xong. Sau đó là lên 2 bính và tiếp tục móc vào vòng tròn ma thuật này 3 mũi kép. Rồi mình cũng móc 2 bính và mình dời vào chân bính thứ 3 của 3 bính đầu tiên mình lên nè. Đây. Rồi, cắt chỉ. Thì ở đây mình sẽ quay lại mặt sau và mình kéo cho vòng tròn ma thuật này nó khít lại. Rồi, mình cũng cắt chỉ luôn. Hàng thứ 2 mình sẽ sử dụng màu vàng. Thì nó có 2 khoảng trống ở đây, mình sẽ nối vào cái khoảng trống đầu tiên này. Rồi. Kéo chỉ lên và lên 3 bính. Sau đó mình sẽ móc tiếp 2 mũi kép nữa. Đó. Là tương đương cụm này là 3 kép. Rồi lên thêm 3 bính và trở lại móc vào cái khoảng trống này 3 mũi kép nữa. Rồi lên 1 bính. Từ đây mình sẽ bắt đầu đếm, bỏ 3 chân. Đây là chân dời nè, 1 chân, chân kép, 1 chân nữa là 2. Đây là chân thứ 3 thì mình sẽ móc vào chân thứ 4. Móc vào chân thứ 4 là cái cụm 3 kép. Ba bính và 3 kép nữa cùng vào chân đó. Đây. Xong. Rồi mình lên 1 bính và mình bắt đầu tiếp tục đếm nữa, mình sẽ đếm bỏ 3 chân và móc vào chân thứ 4 một cái cụm tương tự như thế này. 1 2 3. Ở chân thứ 4 đây mình sẽ móc cụm 3 kép. Rồi lên 3 bính. Rồi 3 kép nữa. Rồi. Sau đó lên 1 bính và bây giờ còn lại một cái khoảng trống cuối cùng thì mình sẽ móc vào khoảng trống này cái cụm như vậy nữa là 3 kép. Rồi 3 bính và 3 kép.
Rồi mình sẽ lên một bính và mình dời kết vào đây. Rồi, cắt. Sau khi mình hoàn thành xong, hàng thứ ba mình sẽ bắt đầu với màu xanh. Kéo chỉ lên, mình sẽ móc các mũi đơn ở mỗi chân mũi. Thì ở hàng dưới có bao nhiêu mũi thì ở hàng này mình móc bấy nhiêu mũi. Đây, đến cái phần dây này là 3 bính thì mình sẽ móc là 3 mũi đơn. Rồi, cứ tiếp tục như vậy cho đến hết cái hàng thứ ba này. Sau khi mình móc xong thì mình sẽ móc tổng cộng là 6 miếng vuông như thế này. Rồi sau đó là mình sẽ xấp nó theo vị trí như vậy để mà mình may ghép nó lại. Thì ở đây mình đã may sẵn một màu khác. Đó. Thì mình sẽ ghép nó trở thành cái túi như thế này này. Đó. Đó. Thì phần trên này sẽ là cái nắp. Đó. Sau khi ghép xong là mình sẽ được một chiếc túi như thế này. Ha, rồi bây giờ mình bắt đầu ghép ha. Đây mình sẽ chiếu từ cái vị trí đối xứng của các mũi móc để mà mình may. Thì ở đây là nó chân này đây. Thì mình sẽ chiếu ở bên đây, nó là chân bên đây. Đó, thì mình sẽ đâm kim qua, kéo chỉ qua. Thì mình sẽ lặp lại cái việc này, cứ chiếu từ mũi bên đây thì móc may một mũi qua miếng bên cạnh. Đó. Mình chỉ may một chân thôi, tức là cái chân trong này nè. Này mình may chân trong. Mình bỏ cái chân ngoài ra, mình không may hết 2 chân ha. Đó. Thì cứ như vậy mình sẽ ghép dựa trên cái sơ đồ mà lúc bữa nãy mình sắp xếp đó, mình sẽ ghép nó để cho nó thành một chiếc túi hoàn chỉnh. Cứ như vậy đó, mình cứ may như vậy thôi. Thì sau khi mình gấp xong thì mình sẽ được chiếc túi như thế này. Thì bây giờ mình sẽ móc sợi dây để mà luồn như cái này. Đây là cái này mình đã móc rồi, sợi dây như thế này nè. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ móc sợi dây ha. Đây mình sẽ dùng sợi màu hồng. Đó, màu hồng nhạt này mình sẽ móc lên là một dây bính gồm 70 bính. Mình cứ móc như vậy được 70 bính thì cắt len ha. Rồi sau khi mà mình đã luồn xong thì bây giờ là mình sẽ xỏ cái hạt gỗ vào. Thì đây mình xỏ cái dây này nè vào cái kim, rồi mình sẽ dùng kim này để xỏ qua hạt gỗ. Đó, như vậy là xong rồi đó. Rồi sau khi mà mình đã hoàn thành xong thì mình xỏ thêm cái móc khóa vào như thế này nha. Đây là mẫu mà mình làm trước rồi nè. Thì các bạn có thể dùng để mà đựng tai nghe, đựng cái này đựng được mấy cái nhỏ nhỏ. Rồi chúc các bạn thành công nha.